Bệnh viện Quân y 211 thuộc Cục Hậu cần Kỹ thuật Quân đoàn 34 chuyên thu dung và cấp cứu điều trị cho bệnh nhân trên địa bàn các tỉnh Gia Lai và Kon Tum, nay là tỉnh Quảng Ngãi. Trung bình mỗi ngày, bệnh viện cần từ 10 đến 20 đơn vị máu để đáp ứng nhu cầu cấp cứu và điều trị bệnh. Trước thực trạng nguồn máu dự trữ thường xuyên đang thiếu hụt, bệnh viện đã chủ động phối hợp chặt chẽ với câu lạc bộ máu nóng Gia Lai nhằm hỗ trợ kịp thời các tình huống khẩn cấp và tổ chức thêm các buổi vận động hiến máu định kỳ để góp phần bảo đảm nguồn máu cứu sống người bệnh. Hàng tuần với lại những cái thời điểm mà bệnh nhân tăng cao thì bọn khoa xét nghiệm 211 thì phối hợp với câu lạc bộ máu nóng, và đặc biệt là sự chỉ đạo rất là sâu sát của câu lạc Hội chữ thập đỏ tỉnh với câu lạc bộ máu nóng thì đã phối hợp với khoa xét nghiệm tổ chức nhiều buổi hiến máu chủ nhật hồng, rồi là những cái hiến máu nóng để cấp cứu cho bệnh nhân mà đang nằm tại khoa, đặc biệt là khoa cấp cứu hồi sức chống độc, khoa chạy thận, khoa thận lọc máu. Trong bối cảnh một số đơn vị địa phương thực hiện sáp nhập và đang trong quá trình ổn định tổ chức bộ máy, nên nhiều buổi hiến máu tình nguyện phải tạm hoãn. Các đơn vị cấp xã mới chưa tổ chức được các đợt hiến máu tình nguyện. Hội Chữ Thập Đỏ tỉnh Gia Lai đang tập trung phối hợp với các bệnh viện và các câu lạc bộ hiến máu để vận động lực lượng y bác sĩ, tình nguyện viên và người dân tham gia hiến máu nhằm kịp thời bổ sung nguồn máu để ứng phó với nguy cơ thiếu máu cục bộ đang xảy ra tại một số bệnh viện trên địa bàn tỉnh. Bản thân tôi thì công tác là kỹ thuật viên ở khoa thận lọc máu, và đặc thù của khoa tôi là bệnh nhân thiếu máu rất là nhiều. Là mỗi lần có chương trình hiến máu tình nguyện, bản thân tôi luôn muốn góp một chút sức nhỏ của mình để đồng hành cùng mọi người, để mọi người vượt qua căn bệnh của họ. Sắp tới thì chúng tôi sẽ có một cái giải pháp là triển khai cụ thể đối với các xã, phường mới. Thay vì trước đây là tổ chức hiến máu qua cái vai trò của ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện của cấp huyện, thì bây giờ là phải tổ chức làm việc xuống với ở các xã mới, là phải liên theo cụm của các xã để tổ chức những cái đợt để tránh cái tình trạng mà bị gián đoạn và thiếu máu, đáp ứng cái nhu cầu điều trị và hỗ trợ cho công tác cấp cứu cho bệnh nhân kịp thời. Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai đã ban hành công điện số 476 về việc đảm bảo lượng máu dự trữ và nguồn cung cấp máu thực hiện công tác cấp cứu và điều trị của ngành y tế. Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh giao Sở Y tế, Hội Chữ Thập Đỏ tỉnh nghiên cứu, đề xuất hướng xử lý khẩn cấp và xây dựng phương án kế hoạch lâu dài, đảm bảo lượng máu dự trữ và nguồn cung cấp máu đáp ứng kịp thời trong công tác cấp cứu và điều trị của ngành y tế. Đồng thời, Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo Sở Y tế chủ trì phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội Chữ Thập Đỏ tỉnh, các cơ quan đơn vị địa phương tăng cường tuyên truyền, vận động người dân tham gia hiến máu tình nguyện nếu đủ điều kiện sức khỏe, lồng ghép tổ chức tuyên truyền, vận động hiến máu với các hoạt động trọng điểm, mở rộng đối tượng và địa bàn vận động hiến máu để cung ứng nguồn máu phục vụ cấp cứu, điều trị cho người bệnh.